Hello Mấy Ný, hello Mấy Ný. Món ngon cho tiệc party tại bếp Nhân Mập Mấy Ný ơi. Quá đã luôn, combo này đầy đủ hết luôn Mấy Ný ơi. Có lẩu, có gỏi, có mì. Trời đất ơi, ăn no luôn Mấy Ný ơi. Đây là mì xào bò lúc lắc nha Mấy Ný. Đó, bò phi lê mì nhồng luôn, ăn tan trong miệng, thơm cháy chảo nữa nha Mấy Ný. Quá đã. Còn đây là gỏi rau muống bò xào nha Mấy Ný nha. Rau muống Nhân Mập bào luôn đó Mấy Ný. Đã chưa? Thơm ngon. Đó, cái này là hải sản nha, lẩu thái Mấy Ný, gồm 4 cốc nước nha Mấy Ný nha. Có tôm, có cá, có mực, đầy đủ cá viên luôn. Đó, nhìn rau rác đầy đủ chưa? Đã chưa? Có nấm, có bún, có rau đồ này nọ. Về bắt lên bếp là lụm thôi Mấy Ný. Nhìn thôi là thấy hấp dẫn rồi Mấy Ný ha. Cái bàn này là quá đã rồi. Đó, đám cưới, đám giỗ, đám quải hay là tiệc tùng party là gì alo cho Nhân Mập nha. Thank you.